gạt bỏ những thứ không cần để tâm. Bạn hãy nhớ sẽ có những người bên mình cầm bàn tay, bạn sẽ ôm thôi nên hãy Xin cảm ơn. Mỗi ngày là một hành trình sáng tạo. Tôi gọi đó là đam mê. Marketing không chỉ là một công việc, đó là nơi ta được thỏa sức sáng tạo, đóng góp và lan tỏa giá trị mỗi ngày. Bạn đã sẵn sàng để đồng hành cùng chúng tôi chưa? Xin cảm ơn.